Xin chào mọi người, video hôm nay kênh Thầy Quế Vlog sẽ giới thiệu top 15 đặc sản ngon nhất đất mỏ Quảng Ninh. Mọi người dẫn gia đình hay người yêu đi đánh chén no say tê lê phê nha. Khi nhắc đến Quảng Ninh, chắc chắn mọi người sẽ nghĩ ngay tới Vịnh Hạ Long. Nhưng Quảng Ninh không chỉ có những danh lam, thắng cảnh đẹp mà còn có những đặc sản rất ngon và độc đáo. Trong video này xin giới thiệu đến mọi người những đặc sản nổi tiếng nhất mà mọi người không thể bỏ lỡ, không thể bỏ qua. Vì bỏ qua thì rất phí nha khi mọi người du lịch Quảng Ninh. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. Một chả mực Hạ Long. Chả mực Hạ Long là một trong những đặc sản nổi tiếng nhất của Quảng Ninh nói chung và Hạ Long nói riêng. Chả mực Hạ Long đã từng lọt top 50 món ăn đặc sản nổi tiếng Việt Nam. Để tạo và giữ được thương hiệu nổi tiếng hiện nay, chả mực Hạ Long có một quy trình sản xuất vô cùng khắt khe. Những con mực tươi sống được làm sạch sẽ rồi cho vào cối giã luôn mới giữ được độ tươi ngon. Đặc biệt là mực không được xay bằng máy mà phải giã tay thì miếng chả mới có độ chắc, mềm. Khi rán lên thì có màu vàng vô cùng bắt mắt. Chả mực thường được ăn kèm với xôi, đôi khi là bánh cuốn nóng, cơm hay bún, đều rất tuyệt vời. Đến với Hạ Long, bạn có thể dễ dàng tìm mua chả mực tại các cửa hàng, kể đến như cửa hàng Thoan, Hiền Nhung. Địa chỉ: kiosk số 36 đến 37 chợ Hạ Long 1, thành phố Hạ Long. Giá 350.000 đến 450.000 đồng trên kg. Hải xá sùng. Xá sùng là một loại hải sản thuộc ngành giun đốt, có nhiều ở vùng biển Vân Đồn và Móng Cái. Xá sùng là một loại hải sản quý, không chỉ có giá trị dinh dưỡng, mà xá sùng còn được dùng như một vị thuốc tăng cường sinh lực ở nam giới. Xá sùng sau khi được khai thác sẽ được phơi khô, chế biến thành các món ăn rất ngon như xá sùng rang khô, xá sùng tươi xào lá lốt. Xá sùng vừa giòn vừa ngọt, khiến những ai đã ăn một lần là không thể quên. Tuy nhiên, từ lâu xá sùng được coi là thức ăn cho nhà giàu vì giá thành của chúng rất đắt, có khi lên đến vài triệu một kg do mức độ quý hiếm và giá trị tuyệt vời mà nó mang lại. Địa chỉ: chợ Hạ Long hoặc ra đảo Quan Lan. Giá 2.500.000 đồng 4 triệu trên kg. Bà Sam Quảng Yên. Sam Quảng Yên nổi tiếng là thơm ngon, bổ dưỡng. Kích thước của sam lại lớn, nên sam Quảng Yên rất được ưa chuộng trên thị trường. Sam biển là loại hải sản sống trong tự nhiên, chưa nuôi trồng được. Khi đánh bắt lên bờ chỉ sống được không quá 3 ngày. Là loài giáp xác, tính lạnh, nên khi chế biến phải cẩn thận. Khi cắt tiết sam phải cắt thành tia mới không làm mất độ chát của thịt. Toàn bộ chân, vây, mai được vứt bỏ. Riêng phần gan, ruột sam được lọc bỏ, không để dính vào phần thịt. Nếu chỉ sơ ý một chút là người ăn sẽ bị dị ứng hoặc đau bụng. Sam có thể chế biến thành nhiều món ăn như sam xào xả ớt, gỏi sam, tiết canh sam. Do quy trình chế biến món ăn từ sam rất công phu, nên các nhà hàng về sam không có nhiều. Các món ăn từ thịt sam đều rất thơm ngon, nên sẽ là rất tiếc nếu bạn bỏ qua các món ăn từ sam. Địa chỉ: quán sam ở Hạ Long. Quán sam chợ Hạ Long 1, chéo cổng chợ, đối diện Miến Ngan. Quán chỉ bán tầm 17 giờ đến 19 giờ. Quán sam Hùng Mít, số 128 Giếng Đồn, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh. Quán sam, đường 25 tháng 4, phường Bạch Đằng, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh. Giá: 4 bánh gật gù Tiên Yên. Đây là một loại bánh rất độc đáo ngay từ tên gọi của nó. Có lẽ là do bánh mềm, nên khi cầm không thẳng mà cứ gập thân xuống, nên nó mới có tên độc đáo như vậy. Bánh gật gù là một đặc sản có nguồn gốc từ thị trấn Tiên Yên, Quảng Ninh. Nguyên liệu làm bánh gật gù gần giống với bánh phở, nên những người làm bánh phở thường làm luôn cả loại bánh này. Tuy nhiên, theo cô bán hàng bật mí, thì bí quyết của bánh gật gù là khi xay gạo, sẽ cho thêm một ít cơm nguội, bánh sẽ mềm và dẻo hơn.
Bánh gật gù được ăn kèm với nước chấm trưng từ hành phi và mỡ gà, có thể thêm một chút thịt lợn băm để vị đậm hơn. Có dịp đến Quảng Ninh, các bạn hãy ghé thăm Tiên Yên để thưởng thức món ăn độc đáo này nhé. Địa chỉ số 32 phố Hòa Bình, thị trấn Tiên Yên, Quảng Ninh. Giá 15.000 đến 25.000 xuyên suốt. 5 gà đồi Tiên Yên. Gà Tiên Yên là một giống gà đồi được nuôi thả rong, lang thang trên các triền đồi tự kiếm ăn từ các loại trùng, dế, kiến, mối. Chỉ đến khi nào chiều xuống, về vườn chúng mới bay lên ngủ trên các cành cây. Vì thế thịt gà Tiên Yên ngọt thơm một cách đặc biệt, săn chắc mà không dai, béo mà không ngậy. Một số nơi còn gọi giống gà này là gà dâu. Bởi dưới mỏ những con mái thượng có túm lông giang đất Tiên Yên còn có một đặc sản cũng rất nổi tiếng khác là gà đồi. Thịt gà Tiên Yên có thể chế biến thành nhiều món, nhưng tôi khoái nhất là món luộc. Gà Tiên Yên sau khi luộc, da có màu vàng ươm và bóng nháy. Da chúng không chỉ vàng mong mà còn rất dày, nhìn tưởng béo, nhưng khi ăn các bạn sẽ thấy nó rất giòn và ngọt. Ăn kèm với thịt gà là món bánh gật gù. Thứ bánh được làm từ bột gạo, trắng mỏng rồi cuộn lại thành từng cuộn. Chấm nước chấm được pha từ mỡ gà rán hòa với nước mắm cốt, hành khô, tỏi, ớt. Ngoài món gà đồi Tiên Yên, khi đến đây, các bạn còn có dịp thưởng thức thêm nhiều món ăn đặc sắc khác như bánh gật gù và bò lúc lắc. Nếu bạn đến Tiên Yên, đừng quên tìm ăn những món ngon đặc biệt này nhé. Địa chỉ thị trấn Tiên Yên, huyện Tiên Yên, Quảng Ninh. Giá 150.000, 200.000 trên KG. 6 là ruốc lỗ. Ruốc lỗ thuộc họ hàng bạch tuộc, nhưng có kích thước nhỏ hơn bạch tuộc khá nhiều. Mùa khai thác ruốc thường vào từ tháng 7 đến tháng 10. Khi đó chất lượng ruốc là tốt nhất. Ruốc có thể chế biến thành nhiều món ăn, nhưng ruốc luộc lá bùn chấm mắm tôm là tuyệt vời nhất. Thịt ruốc dai, giòn sần sật mà nhâm nhi một chút rượu quê thì rất chiút. Từ những con ruốc tươi ngon, du khách có thể thưởng thức nhiều món khác nhau như ruốc luộc đậm vị, ruốc nướng thơm nước bùi hay món ruốc nấu canh ngọt lịm với nước dùng và các loại gia vị. Khi ăn canh, du khách nên cắt nhỏ con ruốc vào bát rồi thưởng thức sẽ cảm thấy vị ngon hơn. Nhưng con ruốc còn nóng ấm hòa quyện với vị thanh mát, chua chua của nước dùng sẽ tạo ra hương vị khó cưỡng lại được. Địa chỉ lô C122, Sun World Hạ Long Park, Hạ Long, B7 Cháy, Hạ Long, Quảng Ninh. Giá 350.000, 500.000 trên KG. 7. Nem chạo. Nem chạo hay còn gọi là nem thính là một món nem cuốn bình dân có được làm chủ yếu từ bì lợn và thính cao. Nổi tiếng nhất có lẽ phải kể tới nem chạo Quảng Yên. Nguyên liệu làm nem đều là những thứ bình dân. Bì lợn được bào nhỏ, trắng như cước, thính làm bằng đỗ hay gạo rang và lạc rang giã dập. Tất cả được trộn đều với nhau thật tơi. Chỉ đơn giản thế, nhưng qua bí quyết chế biến riêng, hàng quả quê trở nên lạ miệng, hấp dẫn khó quên. Ăn nem chạo thường kèm với rau sống, đặc biệt là lá sung tạo nên hương vị riêng, độc đáo của nem chạo. Gói một ít nem với rau sống và bánh đa nem mỏng, chấm với nước chấm chua chua ngọt ngọt. Vị rất riêng của nem chạo trong những buổi chiều đông se se lạnh thì không còn gì tuyệt vời hơn. Địa chỉ tổ 5 khu 9A, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh. Giá 120.000, 150.000 trên KG. 8. Ngán. Quảng Ninh nổi tiếng với các loại hải sản tươi ngon. Nếu bỏ qua ngán là một thiếu sót rất lớn. Ngán có hình thù như con ngao, con nhiều, nhưng kích thước lớn hơn. Thịt ngán rất thơm và ngọt. Ngán thường xuất hiện trong mâm cỗ của người dân Quảng Ninh. Ngán có thể chế biến ra nhiều món ăn như ngán hấp, bún xào ngán. Những người sành rượu thì hay ngâm rượu ngán, hương vị khác hẳn so với các loại rượu khác.
Du khách chỉ cần ăn một lần là sẽ nhớ mãi về ngán biển Quảng Ninh. Ngán thường được chế biến thành các món như ngán nướng, ngán hấp ăn cùng với các loại rau thơm, cháo ngán rắc lá hành, rau răm thêm ít hạt tiêu, hành khô phi vàng lên trên. Ngán xào với mì và rau cải cũng rất hấp dẫn, nhưng có lẽ ấn tượng nhất với tôi là món rượu ngán với màu hồng bắt mắt. Địa chỉ: các quán ở ngã ba đường Hạ Long và Vườn Đào, gần Bưu Điện. Giá 300.000 đến 500.000 đồng trên kg. Chín bánh tài lồng ép. Cũng như bánh gật gù, đây là loại bánh có tên gọi hết sức độc đáo. Bánh tài lồng ép là món ăn truyền thống của người Sán Dìu ở vùng núi rừng Quảng Ninh thường dùng để thờ cúng trời đất. Những chiếc bánh tài lồng ép có màu nâu của đường phên, vị thơm cay của gừng, vị ngọt của đường hòa quyện vào nhau tạo nên hương vị rất riêng, rất lạ. Bánh được bày bán nhiều nơi ở khắp Quảng Ninh, được bán nhiều ở khu vực đường lên đền Cửa Ông, Cẩm Phả trong mỗi dịp lễ hội. Địa chỉ: các hàng quán dọc con đường đi lên đền thờ Trần Quốc Dinh hay đền Cửa Ông, thành phố Cẩm Phả. Giá 10.000 đồng trên miếng nhỏ. 10 là nộm sứa Cô Tô. Sẽ thật thiếu sót nếu đến Quảng Ninh mà không thưởng thức món ăn thanh mát này. Sứa được sơ chế ngay từ khi được đánh bắt, rồi bảo quản trong nước mặn để giữ độ giòn của sứa. Sứa thường được chế biến thành nộm ăn giòn và mát trong những ngày hè nóng bức. Sứa thường được trộn với các gia vị như rau thơm, lạc rang, giấm chanh, tỏi, ớt. Nộm sứa Cô Tô đơn giản ngon bởi độ tươi giòn của sứa. Cách chế biến từ lâu đã vô cùng thành thục. Người dân đã hiểu từng thớ thịt, vị của từng thứ gia vị đưa vào để có món nộm ngon nhất. Nộm sứa ở Cô Tô có cái giòn sần sật của sứa, cái vị cay cay của ớt, chút chua chua vừa đủ của chanh của giấm hòa quyện tạo nên một món nộm sứa ngon đúng điệu. Có dịp đến Quảng Ninh, bạn hãy thưởng thức món ngon này nhé. Địa chỉ: khu 1, thị trấn Cô Tô. Giá 25.000 đến 30.000 đồng trên gói 300 g. 11 là rượu mơ Yên Tử. Danh thắng Yên Tử không chỉ được biết đến với phong cảnh đẹp, linh thiêng, mà còn nổi tiếng với loại rượu được chế biến từ những quả mơ trồng nơi đây. Vào tháng 3 và tháng 4, khi mơ chín rộ cây, người ta lựa những quả mơ lông mượt, chín vàng đều, mùi thơm lừng, rửa sạch, đem chế biến bằng phương pháp lên men. Tùy theo mỗi vùng mà công thức pha chế rượu mơ thành phẩm khác nhau. Rượu mơ Yên Tử ngon có vị ngọt dịu và thơm, rất dễ uống, phù hợp với khẩu vị của nhiều lứa tuổi. Ngoài ra, rượu mơ còn có nhiều tác dụng rất tốt đối với sức khỏe như kích thích tiêu hóa giúp ăn ngon miệng, điều trị bệnh đường ruột, giảm lo âu và an thần, chữa mất ngủ và giúp tăng cường sức đề kháng cho cơ thể. Còn gì tuyệt vời hơn khi vừa được thưởng ngoạn cảnh đẹp hùng vĩ, nên thơ của chốn non thiêng Yên Tử, lại vừa được dịp thưởng thức chén rượu vang sóng sánh với hương vị nồng ấm, men xanh ngây ngất. Địa chỉ: nhà máy bia Thăng Long, Yên Thành, thành phố Uông Bí, Quảng Ninh. Giá từ 200.000 đến 500.000 đồng trên chai. 12 măng trúc Yên Tử. Măng trúc Yên Tử hình dáng bên ngoài thon nhỏ nhưng rất chắc. Măng mua về thái thành từng nát nhỏ hoặc cắt ra từng khúc ngắn chừng 2 đốt ngón tay, bổ dọc, rửa sạch rồi xào chín với thịt dê hoặc thịt bê. Gia vị cho món ăn này chỉ cần vài cọng cần tây, hành tươi và chút hạt tiêu. Nhiều loại măng có thể chế biến được món ăn này, nhưng chắc chắn không thể ngon và ngọt được như măng trúc Yên Tử. Tuy nhiên, măng Yên Tử không phải mùa nào cũng có, vì vậy nhiều khi về Yên Tử, nhưng chưa chắc các bạn đã được thưởng thức món đặc sản thơm ngon này. Địa chỉ: Yên Tử, Quảng Ninh. Giá 30.000 đến 70.000 đồng trên kg. 13 cháo là món ăn dân dã của người địa phương. Nếu bạn là thực khách thích khám phá ẩm thực địa phương,
Cháo hà là món đặc sản ở Hạ Long nhất định phải thử. Con hà chỉ bé bằng móng tay, có giá bình dân, khi được chế biến thành món cháo sẽ có giá trị dinh dưỡng cao. Cháo hà sánh mịn có vị ngọt hải sản và dậy mùi gạo tạm thơm, cùng với hương rau răm, rau mùi. Con hà tươi sống, bếp múc thịt được rửa sạch, ướp với hạt tiêu, mắm rồi phi với hành mỡ vừa để tăng hương vị vừa khử mùi tanh. Sau khi gạo tám thơm chín, người ta cho con hà vào và đun đều cho tới khi cháo sạch. Khi ăn bạn thêm chút hành hoa, hạt tiêu cho dậy mùi và nhất định phải ăn kèm với quẩy. Địa chỉ 42 Trần Hưng Đạo, Bạch Đằng, Hạ Long, Quảng Ninh. Giá 40.000 đồng trên bát. 14 là bún bề bề. Một trong những kinh nghiệm du lịch Hạ Long dành cho bạn đó là nếu đi vào mùa thu hoặc mùa đông, trong không khí se lạnh mà ngồi húp xì sụp bát bún bề bề nóng hổi, thưởng thức vị chua ngọt đậm đà với vị thơm bề bề mới được đánh bắt thì sẽ rất tuyệt vời. Bề bề sau khi được chế biến, luộc, bóc vỏ sẽ dài đều lên trên mặt bát bún. Tiếp theo, người ta chan nước dùng chua ngọt vào, thêm vài miếng đậu rán, tôm, chả mực và rau cải. Bát bún có hải sản vậy mà không tanh chút nào. Bạn ăn no căng bụng. Khi thưởng thức món đặc sản Hạ Long này, bạn có thể ăn cùng với quẩy, rau sống, cho thêm một chút ớt để tăng hương vị. Địa chỉ tổ 2 khu 6C, đường Thục Thoại, Hồng Hải, Hạ Long, Quảng Ninh. Giá 30.000 đến 40.000 đồng trên bát. 15 là bánh cuốn chả mực. Bánh cuốn chả mực là món đặc sản Hạ Long rất phù hợp vừa nhanh gọn nhẹ vừa tiết kiệm cho bữa sáng của bạn. Sự kết hợp giữa đặc sản chả mực cùng với bánh cuốn mang đến sự bất ngờ cho thực khách. Cảm giác giòn sần sật của chả mực với bánh cuốn nóng hổi và nước chấm vừa miệng mang đến hương vị đặc biệt khó quên. Bánh cuốn được tráng với nhân mỡ hành, mộc nhĩ, thịt băm, nấm hương và tôm nón. Du khách ăn kèm với chả mực được rán vàng hương, thêm vài cọng rau thơm cùng nước chấm. Ngoài ra, bạn còn có thể ăn cùng với dưa góp, nước chấm cho thêm ít ớt tươi nếu muốn. Địa chỉ 34 Đoàn Thị Điểm, Bạch Đằng, Hạ Long, Quảng Ninh. Giá 30.000 đến 55.000 đồng trên suất. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy đăng ký và chia sẻ để mọi người cùng biết ẩm thực Quảng Ninh nhé các bạn.